trên con đường dài em thấy lòng mình như lạc lõng, người phía sau em sẽ luôn là anh sẵn sàng ôm em ở trong lòng. Em cứ yên tâm đây, khẳng định chắc chắn anh chỉ yêu mình em, và người duy nhất làm anh biết em đi khóc cũng chỉ một mình em thôi. Em không được khóc vì hôm nay anh là người quản lý tim anh rồi, và em phải hứa với anh rằng là từ đây chỉ có mình anh thôi. Có biết không, em là người anh yêu nhất, anh không muốn mất. Anh sẽ cất tim em thật chặt và sẽ không để thằng khác ran đi mất. Nhẹ nhàng anh nắm tay em thật chặt và mình sẽ cùng bước trên con đường dài. Em thấy gì chưa, phía trước mắt là một điểm dừng của hai đứa, đã được thượng đế sắp đặt cho tương lai. Rồi ngày mai, rồi ngày kia, anh sẽ là ba còn em là má, chúng ta hạnh phúc bên nhau mãi mãi. Anh sẽ còn tất cả những điều nói trên là có thật, nếu mà nói sai dù là một chút á thì mất gì anh cũng mất. Anh yêu em, đừng rời xa anh em, hãy giữ lấy mãi tình yêu đôi ta và hạnh phúc cho tới già. Anh hạnh phúc á, chỉ có mình em thôi. Vì anh là thú nhồi bông của em, mỗi khi em hâm và buồn bực, sẵn sàng chịu trận để em đập phá mỗi khi anh làm em bực tức. Em biết không? Truyền thuyết kể rằng nếu mà chiều chuộng quá thì xanh hư, nhưng mà anh chiều chuộng là vì hạnh phúc không phải để em hư đâu biết chứ. Em biết rất rõ điều đó anh à, nên có đôi khi em mất ước và có đôi lúc em làm anh buồn chỉ vì cái tính quá ngang ngược. Cho em xin lỗi nha. Em hứa sẽ không vui như trước và em xin hứa rằng sẽ tập quen nhưng mà không chắc sẽ làm được. Yêu anh yêu nhiều lắm, bụi cỏ trên đất luôn. Vì anh chính là một người duy nhất khiến cho nước mắt em ngừng tung. Em muốn được ôm anh, rồi cắn vào tay khi bực tức. Đặc biệt là rất rất muốn được ôm mỗi khi nửa đêm em chậm thức. Nắm lấy đôi tay này và em sẽ không xa người. Em luôn yêu anh và sẽ bên người mãi. Vì em không muốn xa người em yêu. Em sẽ cùng anh đi hết con đường, hãy nắm chặt tay em người nhé. Hãy hứa yêu em yêu suốt cuộc đời, em nói cái gì cũng phải nghe. Phía sau em sẽ luôn là anh sẵn sàng ôm em ở trong lòng. Em cứ yên tâm đây, khẳng định chắc chắn anh chỉ yêu mình em, và người duy nhất làm anh biết em đi khóc cũng chỉ một mình em thôi. Em không được khóc vì hôm nay anh là người quản lý tim anh rồi, và em phải hứa với anh rằng là từ đây chỉ có mình anh thôi. Có biết không, em là người anh yêu nhất, anh không muốn mất. Anh sẽ cất tim em thật chặt và sẽ không để thằng khác ran đi mất. Người nhà anh